Bỏ phố về làng. 13 ngôi làng cổ Trung Quốc giúp bạn tìm lại bản thân giữa sương mù. Nếu một ngày bạn bỏ lại thành phố ồn ào phía sau và bước vào những ngôi làng nơi thời gian dường như đã dừng lại hàng trăm năm, thì điều gì sẽ xảy ra? Giữa những dãy núi phủ sương của Trung Quốc tồn tại những ngôi làng cổ gần như tách biệt với thế giới hiện đại. Không còi xe, không nhà cao tầng, chỉ có những con đường đá cổ, những mái nhà gỗ trăm năm tuổi và cuộc sống trôi chậm như thể thuộc về một thời đại khác. Trong video này, Cõi Lạ TV sẽ đưa bạn đến 13 ngôi làng cổ kỳ lạ nhất Trung Quốc, những nơi mà nhiều người sau khi đặt chân tới đã quyết định bỏ phố để ở lại luôn. Và biết đâu, sau khi xem xong, bạn cũng sẽ muốn rời thành phố giống họ. Chu Trang. Chu Trang, thuộc tỉnh Giang Tô, thường được gọi là Venice của phương Đông. Nhưng khi đặt chân đến đây, bạn sẽ nhận ra nơi này có linh hồn hoàn toàn riêng. Cả thị trấn được bao quanh bởi mạng lưới kênh đào cổ, những cây cầu đá cong bắc qua mặt nước tĩnh lặng. Thuyền gỗ nhỏ chậm rãi trôi qua, tạo nên khung cảnh rất khó tìm thấy ở các đô thị hiện đại. Chu Trang hình thành từ hơn 900 năm trước, trong thời nhà Tống. Nhiều ngôi nhà tại đây vẫn giữ nguyên kiến trúc thời Minh và Thanh, tường trắng, mái ngói đen và cửa gỗ chạm khắc tinh xảo phản chiếu xuống mặt kênh. Đi dọc các con phố đá hẹp, bạn dễ dàng bắt gặp những sân trong cổ, quán trà nhỏ và cửa hàng thủ công truyền thống. Không gian yên tĩnh khiến thời gian như chậm lại. Một trong những công trình nổi bật nhất là cầu Song Kiều, biểu tượng quen thuộc của Chu Trang. Hai cây cầu đá cổ giao nhau, tạo thành hình dáng rất đặc biệt khi nhìn từ trên cao. Người dân địa phương từ lâu tin rằng hệ thống sông nước nơi đây mang ý nghĩa phong thủy. Dòng nước được xem như nguồn sinh khí, giúp thị trấn duy trì sự thịnh vượng qua nhiều thế hệ. Ngày nay, Chu Trang không chỉ thu hút du khách vì vẻ đẹp cổ kính, nó còn giúp người ta hiểu rõ hơn cách những thị trấn cổ Trung Hoa phát triển quanh hệ thống kênh đào. Và đôi khi, chỉ cần ngồi trên một chiếc thuyền gỗ, lặng nhìn mặt nước phản chiếu những mái nhà cổ, bạn sẽ hiểu vì sao nơi này vẫn giữ được sức hút suốt nhiều thế kỷ. Lệ Giang. Lệ Giang nằm ở tỉnh Vân Nam, dưới chân dãy núi Tuyết Ngọc Long hùng vĩ. Đây là một trong những khu phố cổ được bảo tồn tốt nhất Trung Quốc. Toàn bộ thị trấn được xây dựng từ thế kỷ 13. Những con đường đá cuội uốn lượn qua các khu nhà gỗ cổ mang phong cách của người Nạp Tây, Nasi. Điểm đặc biệt của Lệ Giang là hệ thống kênh nước chảy xuyên qua từng con phố. Nước được dẫn từ sông núi, tạo thành mạng lưới kênh nhỏ len lỏi khắp khu cổ trấn. Âm thanh nước chảy nhẹ dưới những cây cầu đá tạo nên bầu không khí rất thư thái. Đây cũng là lý do Lệ Giang được UNESCO công nhận là di sản thế giới năm 1997. Kiến trúc nơi đây phản ánh sự giao thoa văn hóa lâu đời. Các ngôi nhà thường có sân trong, ban công gỗ và mái ngói cong đặc trưng vùng cao nguyên. Không xa thị trấn là núi Tuyết Ngọc Long cao hơn 5.500 m. Vào những ngày trời quang, đỉnh núi phủ tuyết hiện rõ phía chân trời, tạo nên khung cảnh rất ấn tượng. Lệ Giang cũng gắn liền với nhiều truyền thống của người Nạp Tây, trong đó nổi bật là chữ viết Đông Ba, một hệ chữ tượng hình cổ vẫn còn được nghiên cứu đến ngày nay. Khi màn đêm buông xuống, những chiếc đèn lồng đỏ bắt đầu thắp sáng khắp các con phố. Ánh đèn phản chiếu trên mặt kênh tạo nên khung cảnh vừa cổ kính, vừa sống động. Có lẽ chính sự kết hợp giữa núi tuyết, nước chảy và phố cổ đã khiến Lệ Giang trở thành một trong những nơi đáng nhớ nhất ở vùng Tây Nam Trung Quốc. Thành cổ Phượng Hoàng. Phượng Hoàng cổ trấn nằm ở tỉnh Hồ Nam, bên dòng Đà Giang hiền hòa. Lịch sử nơi đây kéo dài hơn 2 thiên niên kỷ. Nhưng điều khiến Phượng Hoàng trở nên đặc biệt lại nằm ở khung cảnh ven sông đầy chất thơ. Những ngôi nhà gỗ cổ của người Miêu và Thổ Gia được xây trên cọc cao sát mép nước, ban công gỗ hướng thẳng ra dòng sông, nơi những chiếc thuyền nhỏ lướt qua mỗi ngày. Nhìn từ xa, cả thị trấn giống như một dải kiến trúc cổ treo lơ lửng bên vách nước. Các cây cầu đá và cầu gỗ cong nối hai bờ sông lại với nhau. Ban đêm, ánh đèn lồng phản chiếu xuống mặt nước tạo nên khung cảnh rất ấn tượng. Phượng Hoàng từng là trung tâm giao thương quan trọng ở khu vực miền núi phía Tây Hồ Nam. Nhiều thương nhân và học giả từng dừng chân tại đây. Một trong những địa danh nổi bật là cầu Hồng Kiều, cây cầu cổ có mái che nằm ngay trung tâm thị trấn. Đây cũng là nơi ngắm cảnh Đà Giang đẹp nhất. Tên gọi Phượng Hoàng xuất phát từ hình thế địa lý của thị trấn. Theo cách nhìn truyền thống, các dãy núi và dòng sông xung quanh tạo thành hình dáng giống chim Phượng Hoàng. Trong văn hóa Á Đông, Phượng Hoàng tượng trưng cho hòa bình và thịnh vượng. Chính vì vậy, cái tên này được xem như lời chúc tốt lành dành cho vùng đất. Ngày nay, Phượng Hoàng cổ trấn vẫn giữ được nhịp sống chậm rãi, và chỉ cần đứng bên bờ Đà Giang lúc hoàng hôn,
bạn sẽ hiểu vì sao nơi này được xem là một trong những thị trấn cổ đẹp nhất Trung Quốc. Thị trấn cổ Hòa Thuận. Ẩn mình gần thành phố Đằng Sung, tỉnh Vân Nam, Hòa Thuận là một thị trấn cổ hơn 600 năm tuổi. Không ồn ào như nhiều điểm du lịch nổi tiếng, nơi đây vẫn giữ được bầu không khí rất yên tĩnh. Thị trấn được bao quanh bởi ruộng lúa, ao nước và những hàng cây cổ thụ. Các con đường đá nhỏ dẫn qua những ngôi nhà gạch và mái ngói xanh cổ kính. Hòa Thuận từng là điểm dừng chân quan trọng trên con đường Trà Mã cổ. Đây là tuyến thương mại nối Trung Quốc với Đông Nam Á và vùng Tây Tạng. Nhờ vị trí đó, nhiều thương nhân giàu có đã xây dựng tại đây những ngôi nhà lớn với sân trong rộng và cổng đá chạm khắc tinh xảo. Một trong những công trình nổi bật là Thư viện Hòa Thuận, được xây dựng đầu thế kỷ 20. Đây từng là trung tâm học thuật quan trọng của khu vực. Bên cạnh kiến trúc cổ, thị trấn còn nổi tiếng với các nghề thủ công truyền thống. Người dân địa phương vẫn duy trì các nghề như làm gốm, dệt vải và chế tác đồ gỗ. Đi dạo quanh làng, bạn có thể bắt gặp những cây cầu đá nhỏ bắc qua ao sen. Vào mùa hè, hoa sen nở khắp mặt nước, tạo nên khung cảnh rất thanh bình. Hòa Thuận không phải nơi dành cho những hành trình vội vã, nhưng chính sự chậm rãi đó lại giúp du khách cảm nhận rõ nhịp sống của một thị trấn cổ vùng biên giới. Và đôi khi, chỉ cần ngồi bên hồ nước nhỏ trong làng, bạn sẽ cảm thấy thời gian ở đây dường như trôi chậm hơn rất nhiều. Thị trấn cổ Đồng Lý. Không xa thành phố Tô Châu là Đồng Lý, một thị trấn cổ được hình thành từ hơn 1.000 năm trước. Nơi đây nổi tiếng với hệ thống kênh đào dày đặc, những con kênh nhỏ uốn lượn qua từng khu phố, tạo nên mạng lưới giao thông bằng thuyền rất đặc trưng. Toàn thị trấn có hơn 40 cây cầu đá cổ, nhiều cây được xây từ thời nhà Minh và nhà Thanh. Một trong những địa điểm nổi bật nhất là vườn Thoái Tư, Tulsi Garden. Khu vườn này được xây vào cuối thế kỷ 19 và hiện là di sản thế giới của UNESCO. Khác với nhiều thị trấn cổ đông đúc, Đồng Lý vẫn giữ được nhịp sống khá chậm. Những ngôi nhà tường trắng mái ngói đen phản chiếu xuống mặt nước tĩnh lặng. Dọc theo các con kênh là những quán trà nhỏ và cửa hàng thủ công truyền thống. Người dân địa phương vẫn giữ nhiều nghề cổ như làm bánh gạo, dệt lụa và chế tác gỗ. Tên gọi Đồng Lý cũng có một câu chuyện thú vị. Ban đầu thị trấn có tên Phú Thổ, nhưng sau đó được đổi thành Đồng Lý để tránh điểm xấu theo quan niệm cổ. Dù trải qua nhiều thế kỷ, cấu trúc thị trấn gần như không thay đổi. Và khi ngồi trên một chiếc thuyền nhỏ trôi qua những cây cầu đá cổ, bạn sẽ cảm nhận rõ nhịp sống yên bình của một thị trấn sông nước cổ xưa. Thị trấn cổ Tây Đường. Tây Đường nằm ở tỉnh Chiết Giang, là một trong những thị trấn cổ nổi tiếng nhất vùng Giang Nam. Điều khiến Tây Đường khác biệt là hệ thống hành lang mái che dài hàng km chạy dọc các con kênh. Những hành lang này được xây từ nhiều thế kỷ trước để người dân có thể đi lại ngay cả khi trời mưa. Thị trấn có lịch sử hơn 1.000 năm, với hàng chục cây cầu đá cổ bắc qua các kênh nước xanh trong. Các con phố lát đá hẹp dẫn qua những ngôi nhà gỗ cổ. Ban công gỗ thường nhô ra sát mặt nước, tạo nên khung cảnh rất đặc trưng của vùng sông nước. Tây Đường từng là một trung tâm thương mại quan trọng thời cổ. Thuyền buôn thường cập bến tại đây để trao đổi lụa, gạo và trà. Đến ngày nay, nhiều ngôi nhà cổ vẫn được sử dụng làm quán trà, cửa hàng thủ công và nhà khách nhỏ. Một trong những trải nghiệm đáng nhớ nhất là đi dạo trong các con hẻm cổ khi đèn lồng bắt đầu thắp sáng. Ánh đèn vàng phản chiếu xuống mặt kênh khiến cả thị trấn mang vẻ đẹp vừa cổ kính vừa ấm áp. Có lẽ chính sự kết hợp giữa nước, cầu đá và kiến trúc cổ đã khiến Tây Đường trở thành bối cảnh của nhiều bộ phim cổ trang nổi tiếng. Làng cổ Tây Đệ và Hoành Thôn. Ở phía nam tỉnh An Huy tồn tại hai ngôi làng cổ rất đặc biệt, Tây Đệ, Sidi và Hoành Thôn, Hồng Kân. Cả hai được xây dựng từ hơn 800 năm trước và hiện đều là di sản thế giới của UNESCO. Kiến trúc tại đây mang phong cách Huệ Châu, nổi bật với tường trắng, mái ngói đen và cổng đá chạm khắc tinh xảo. Các ngôi nhà thường có sân trong và cửa gỗ chạm trổ rất cầu kỳ, nhiều chi tiết vẫn còn nguyên vẹn từ thời Minh và Thanh. Điểm độc đáo nhất nằm ở cách quy hoạch làng dựa trên nguyên tắc phong thủy. Tại Hoành Thôn, hệ thống kênh nước được thiết kế giống hình dáng của một con trâu. Hồ Nguyệt Chiểu đóng vai trò như dạ dày trong cấu trúc này. Nhờ hệ thống nước đó, cả làng luôn có nguồn nước sạch và không gian thoáng mát. Khung cảnh nơi đây thường xuất hiện trong nhiều bộ phim và tranh thủy mặc Trung Hoa. Vào buổi sáng sớm, khi sương mù phủ nhẹ trên mặt hồ và những mái nhà cổ phản chiếu xuống mặt nước, cả ngôi làng trông giống như một bức tranh cổ. Chính sự hài hòa giữa kiến trúc, thiên nhiên và triết lý phong thủy đã khiến hai ngôi làng này trở thành những di sản văn hóa đặc biệt của Trung Quốc.
Nam Tầm. Có một cổ trấn ở Chiết Giang từng là nơi sinh sống của những thương nhân giàu nhất vùng Giang Nam. Đó là Nam Tầm. Vào thế kỷ 19, nhiều gia đình buôn tơ lụa và thương mại quốc tế đã làm giàu tại đây. Họ xây những dinh thự lớn ven kênh cùng các khu vườn riêng. Điều thú vị là các biệt thự ở Nam Tầm không hoàn toàn giống kiến trúc cổ truyền. Một số tòa nhà còn mang ảnh hưởng châu Âu với ban công đá và cửa sổ kiểu phương Tây. Điều này phản ánh việc nhiều thương nhân từng sống ở nước ngoài. Nhưng bước ra ngoài các dinh thự đó, bạn vẫn thấy khung cảnh rất quen thuộc của vùng Giang Nam. Những con kênh hẹp chảy xuyên qua thị trấn, cầu đá cổ cong nhẹ nối hai bờ phố nhỏ. Buổi sáng sớm, sương mỏng phủ lên mặt nước, những mái ngói đen phản chiếu xuống dòng kênh yên tĩnh. Đi dạo qua các con hẻm cổ, bạn có thể bắt gặp thư viện gia tộc, sân nhà cổ và quán trà lâu đời. Nam Tầm giống như một lát cắt của lịch sử thương mại Trung Hoa, một nơi mà sự giàu có của thương nhân, văn hóa truyền thống và ảnh hưởng phương Tây cùng tồn tại trong cùng một thị trấn cổ. Thành cổ Đài Nhi Trang. Ít ai biết rằng một cổ trấn ven kênh ở Sơn Đông từng trở thành chiến trường nổi tiếng trong lịch sử thế kỷ 20. Đó chính là Đài Nhi Trang. Thị trấn này nằm dọc theo tuyến Đại Vận Hà, tuyến kênh nhân tạo dài nhất thế giới. Trong nhiều thế kỷ, thuyền buôn chở lúa, muối và lụa thường xuyên dừng lại tại đây. Các con phố ven kênh trở nên nhộn nhịp với thương nhân và khách buôn. Nhưng năm 1938, nơi đây bước vào một trang lịch sử hoàn toàn khác. Trận chiến Đài Nhi Trang diễn ra trong cuộc chiến Trung, Nhật, thành phố bị tàn phá nặng nề trong giao tranh. Sau chiến tranh, khu cổ trấn được phục dựng dựa trên kiến trúc cũ. Ngày nay, du khách có thể đi dọc những con phố lát đá, băng qua các cây cầu cổ và nhìn thấy thuyền gỗ trôi trên kênh nước. Một số bảo tàng trong thành phố kể lại câu chuyện của trận chiến năm đó. Vì thế, Đài Nhi Trang không chỉ là một cổ trấn ven kênh. Nó còn là nơi mà cảnh quan cổ kính và ký ức lịch sử cùng tồn tại trong một không gian rất đặc biệt. Hoàng Diêu. Nếu có một nơi trông giống bức tranh thủy mặc cổ của Trung Quốc, thì đó có thể là Hoàng Diêu. Thị trấn nhỏ này nằm giữa các dãy núi đá vôi của Quảng Tây và đã tồn tại hơn 900 năm. Điều khiến Hoàng Diêu khác biệt là cấu trúc của thị trấn gần như không thay đổi qua nhiều thế kỷ. Những con đường đá nhỏ uốn quanh các ngôi nhà cổ, các cây cầu đá thấp bắc qua những dòng suối trong vắt. Cây đa cổ thụ mọc giữa sân đình, rễ cây lan rộng khắp mặt đất. Buổi sáng sớm, sương mù nhẹ phủ lên mái ngói đen và các bức tường đá xám. Nhiều bộ phim cổ trang Trung Quốc từng quay tại đây chính vì khung cảnh rất nguyên bản. Ngoài kiến trúc cổ, Hoàng Diêu còn có hàng chục đình miếu và đền thờ lâu đời. Người dân địa phương tin rằng các vị thần núi và thần sông đã bảo vệ thị trấn khỏi thiên tai trong nhiều thế hệ. Dù câu chuyện đó có thật hay không, Hoàng Diêu vẫn giữ được một điều rất hiếm. Một thị trấn cổ mà khi bước vào, bạn có cảm giác như thời gian đã chậm lại hàng trăm năm. Thành cổ Casga. Ở rìa phía Tây Trung Quốc có một thành phố từng là ngã tư của con đường tơ lụa cổ đại. Tên của nó là Casga. Trong nhiều thế kỷ, các đoàn lữ hành từ Trung Á, Ba Tư và Trung Quốc đã gặp nhau tại đây. Những con phố cổ của Casga giống như một mê cung. Các ngôi nhà được xây bằng gạch đất và bùn nén, một kiểu kiến trúc rất phù hợp với khí hậu sa mạc. Ban công gỗ, cửa sổ chạm khắc và mái vòm nhỏ xuất hiện khắp các khu phố. Khi đi qua khu chợ cổ, bạn có thể ngửi thấy mùi gia vị, bánh nướng và trà nóng. Âm thanh của người bán hàng, thợ thủ công và tiếng trò chuyện tạo nên bầu không khí rất sống động. Casga cũng phản ánh sự giao thoa của nhiều nền văn hóa. Ảnh hưởng Trung Hoa, Trung Á và Hồi giáo đều hiện diện trong kiến trúc và đời sống địa phương. Chính vì vậy, thành cổ Casga không chỉ là một khu phố cổ. Nó giống như một bảo tàng sống của lịch sử con đường tơ lụa. Ô trấn. Nếu nhìn từ trên cao, ô trấn giống như một mạng lưới kênh nước cổ đan xen giữa các ngôi nhà gỗ. Thị trấn này đã tồn tại hơn 1.300 năm ở tỉnh Chiết Giang. Các con kênh hẹp chảy xuyên qua từng khu phố, những cây cầu đá cong nối các khu nhà cổ lại với nhau. Thuyền gỗ nhỏ chở khách trôi chậm dọc theo dòng nước. Cuộc sống ở ô trấn từ lâu gắn liền với nước. Người dân sử dụng kênh đào để di chuyển, vận chuyển hàng hóa và sinh hoạt hàng ngày. Ngoài kiến trúc cổ, thị trấn còn nổi tiếng với nhiều nghề thủ công truyền thống. Trong đó có dệt vải tràm, nhuộm vải và làm giấy thủ công.
Một số xưởng nghề cổ vẫn mở cửa cho du khách tham quan. Ban đêm là thời điểm ô trấn trở nên đặc biệt nhất. Hàng trăm chiếc đèn lồng vàng thắp sáng dọc bờ kênh, ánh đèn phản chiếu xuống mặt nước yên tĩnh. Khoảnh khắc đó khiến cả thị trấn trông giống như một bức tranh cổ đang chuyển động. Trong một thế giới ngày càng ồn ào và vội vã, những ngôi làng cổ này vẫn âm thầm tồn tại như những mảnh ký ức còn sót lại của thời gian. Biết đâu một ngày nào đó, khi cuộc sống trở nên quá mệt mỏi, bạn cũng sẽ muốn rời thành phố để tìm lại sự bình yên ở một nơi như thế này. Nếu bạn thấy hành trình này thú vị, đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ những video khám phá kỳ thú tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!